Tôi vừa tìm được một video khá thú vị của MrBeast, cùng xem thử qua nhé. Grab the mutation fluid, pop it open, watch this. I didn't want to just sell action figures like everyone else. I wanted to make a cool experience for you guys. See how it's all filled up now? Then twist this like this, boom, and watch this. So you literally transform the toy in this machine before you get it. Take the lid off and reveal. Xem kìa, tôi khá thích nó. Tôi sẽ tìm thử anh trên Taobao. Bắt đầu thôi. Cái này khoảng 200.000 tiền Việt, nhưng không phải là con mô hình bự. Đây rồi 40 nhân dân tệ tầm 145.000. Tôi sẽ xem thử các shop khác bán full box giá tầm bao nhiêu. Này, giá của nó tầm khoảng 1 triệu Việt Nam đồng. Còn shop kia bán chỉ có hơn 100.000 để mình đặt về xem chất lượng thế nào. Hàng về tới rồi đây sau 14 ngày chờ đợi. Tôi đã mở ra kiểm tra hàng trước rồi mới bắt đầu làm video. Do chưa set up lại máy quay nên video có thể hơi tối, mong mọi người thông cảm. Giờ thì xem bên trong thôi. Tuy có hơn 100.000 mà đóng gói rất kỹ, khá là nhiều giấy. Đây rồi nhân vật chính của chúng ta. Tôi khá ưng sắp này có thêm cả 2 cái túi để bảo vệ nhân vật. Nhìn này chưa gì đã thấy độ đẹp của em nó rồi. Cuốn tận 2 lớp luôn, sắp thật có tâm. Ôi, thật sự đẹp hơn tôi tưởng tượng. Tôi định bán lại em nó khi review xong nhưng em nó đẹp quá tôi không nỡ bán đi. Nhìn sơ qua trước cái đã khá là chắc tay. Giờ thì dọn dẹp cái bàn rồi bắt đầu review thôi. Xong tôi đã quay lại rồi đây. Giờ thì quay lại với nhân vật chính. Do là video đầu tiên nên tôi hơi ngờ không biết review gì đầu tiên. Thôi thì xem sơ qua 360 độ của em nó trước. Đây là phần đầu. Sao lại không bắt nét được nhỉ, đợi tôi xíu. Rồi đấy, giờ mọi người có thể thấy rõ. Nhìn xem có phải hoàn thiện rất đẹp so với một món đồ chơi trẻ em không? Khi tôi xem các YouTuber khác review, tôi cũng muốn mua một em, nhưng nhìn giá khá là cao so với tài chính của tôi. Nhưng giờ tôi đã được trên tay em nó, cảm giác thật tuyệt vời phải không? Để tôi xem các khớp nó như thế nào. Lúc đầu tôi định mua một con to hơn, nhưng tiếc là đã hết hàng mất rồi, số lượng sản phẩm chỉ có một con. Tôi sẽ điều chỉnh các khớp xem nó có đứng được không. Em nó đứng được rồi. Để tôi đưa xa ra cho mọi người xem rõ ngoại hình của em nó. Mấy ông thấy sao về nhân vật này? Hãy để lại bình luận bên dưới cho tôi biết với nhé. Để tôi xoay 360 độ cho mấy ông xem. Bên phải nè. Tiếp theo là sau lưng. Tôi quên cho mọi người xem biên độ cử động, giờ thì bắt đầu thôi. Trước tiên là phần đầu. Có thể ngước lên một chút. Xoay qua trái qua phải. Tôi tưởng không thể xoay 360 độ được, nhưng không, tôi đã lầm, nó có thể làm được. Nhìn như này như một chiếc phi thuyền. Giờ thì tới phần tay, khớp vai là một khớp bi, khớp cổ tay cũng vậy. Có thể đưa lên đưa xuống, gập tới gập lui như bao mô hình khác. Xoay được một vòng mà không bị giới hạn. Tay bên còn lại cũng tương tự. Mà tôi quên review là phần bàn tay. Hai tay nó sẽ có cấu tạo khác nhau, không có khớp ở ngón tay. Khớp háng có biên độ cử động khá linh hoạt và phần chân có 2 khớp. Là khớp háng và khớp cổ chân, phần đầu gối không thể chuyển động được. Tôi thấy phần khớp cổ chân khá yếu so với các khớp khác. Nó khá là lỏng. Phần này có cấu trúc công nên nổi. Nếu làm khớp ở đây mô hình sẽ rất yếu, không thể đứng được, vì thế tôi có thể hiểu cho hãng. Phần đuôi cũng có khớp để xoay. Tôi thấy phần này là dễ gãy nhất. Tôi có thấy mấy con sắp để là gãy đuôi, nên mọi người có mua thì nên đọc kỹ để mua về không như ý. Tổng thể các khớp là như vậy, nhìn khá đẹp đúng không? Để tôi thử cho mọi người xem nó có thật sự lỏng lẻo không nhé. Ở mức tạm ổn, phải tới lần 3-4 thì mới bị khớp, cũng còn khá cứng. Nãy tôi quên review ở đây, phần cổ tay có thể xoay 360 độ được. Phải chỉnh các thứ thì mô hình mới có thể đứng được. Do thiết kế mà trọng tâm phải dồn về phía trước mới đứng vững được. Tôi quên check thử xem đây có phải hàng chính hãng không, sao ní rẻ thế. Để mọi người yên tâm nếu có mua sản phẩm của shop này. Nó hơi mờ, để tôi chỉnh cái cam lại.
Các ông thấy rõ chưa, bên chân này có một cái logo của Mr. Beast. Còn bên chân này có một cái logo của hãng sản xuất. Như này đã rõ hơn rồi, mọi người yên tâm, đây là hàng chính hãng 100%. Tổng thể đồ chơi của Mr. Beast chỉnh có nhiêu đó. Phần ăn tiền ở đây là cơ chế chơi của chiếc hộp. Nhưng với tôi như vậy đã ổn rồi, chơi để trưng chứ không chơi gì nhiều. Còn mọi người thì sao? Nếu thấy thích video này, hãy cho tôi xin một like, một share, một đăng ký để tôi có thêm kinh phí review nhiều sản phẩm chất lượng hơn với giá rẻ phù hợp với mọi người. Hiện tại video đến đây cũng hết, hẹn mọi người vào video tiếp theo. Tạm biệt, bye bye.